bạn trai 3 năm. Hôm nay cuối cùng cũng muốn đưa tôi về nhà gặp bố mẹ rồi, nhưng lại nói với tôi rất nhiều quy tắc. Chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Vào cửa phải dùng chân trái. Những gì mẹ tôi nói khi mang tạp dề phải nghe. Nếu trời nhiều mây không có trăng, đêm đó không được ra ngoài. Phong bì màu đỏ bố mẹ tặng bạn đừng nhận lại. Tôi không cho bạn hoa nhỏ. Tôi làm vì anh. Những gì tôi nói anh phải nghe. Nhà của Tiểu Soái ở một ngôi làng rất hẻo lánh. Chúng tôi đi tàu cao tốc rồi đổi thành xe buýt. Cuối cùng còn lật 3 ngọn núi. Trên đường đi, Tiểu Soái kéo tôi nói về quy tắc nhà anh ta. Tôi cau mày. Sao vẫn chưa vào nhà bạn? Có rất nhiều quy tắc. Mấy tuổi rồi mà vẫn còn nhiều yêu cầu như vậy. Sao anh không cho tôi vào? Chỉ cần gõ 3 cái đầu cho bố mẹ bạn thôi. Bình thường tôi làm tính khí nhỏ. Tiểu Soái nhất định phải buông bỏ mọi thứ trong tay. Nhanh đến dỗ tôi đi. Nhưng lần này, hắn lại nhìn, trịnh trọng bổ sung nói, cho ba mẹ dập đầu thì không cần nữa. Nhưng đền thờ phải đi một chuyến. Cũng không biết trong nhà còn có nến trắng không. Tôi ngắt lời anh ta, anh bạn. Nếu bạn lại làm như vậy, tôi phải xem xét lại mối quan hệ của chúng ta. Ánh mắt Tiểu Soái nhìn tôi rất phức tạp. Hắn giơ cổ tay lên, tiết lộ những bông hoa đồng tâm của chúng ta. Ngươi không thể rời khỏi ta. Lúc này trên cổ tay tôi cũng mang theo một cái, cùng một nút thắt đồng tâm. Tôi nhớ mình muốn tháo nút đồng tâm ra khỏi cổ tay, nhưng lại bị hắn một tay đè xuống. Hắn thở dài, Tiểu Hoa, đừng làm phiền anh ta. Giơ tay xoa lên đỉnh đầu tôi. Mang cho tôi một đồng xu. Em sẽ ổn thôi. Đồng tiền này cậu cứ mang theo trước đi. Tôi lại mềm lòng rồi, không nói một lời, để anh ta kéo tôi đi về phía bên kia núi. Trên đường vào làng cũng không gặp được mấy người. Tôi có chút kỳ lạ nên hỏi Tiểu Soái một câu. Tiểu Soái trả lời, người trẻ tuổi đều ra ngoài làm việc. Trong làng chỉ còn lại vài người già. Với trẻ con, tôi nghĩ cũng bình thường, có nhiều cơ hội phát triển hơn. Đẹp trai cũng là dự định sau này cùng ta ở lại một thành phố. Đến cuối làng, Tiểu đẹp trai mới chỉ vào một cái sân nói với tôi, đó là nhà tôi. Lâu rồi anh ấy không về, cũng có chút vui mừng mẹ. Tôi về rồi. Bố mẹ anh ấy là những ông già nông thôn bình thường, ba già. Tôi cũng gọi một tiếng chú gì. Hai người họ nhìn tôi từ đầu đến chân, trông hơi lạ. Mắt họ không cử động. Về nhà thôi. Và khoảnh khắc tôi sắp vượt qua ngưỡng cửa, Tiểu Soái kéo tôi trở lại. Trần Sinh Đạo bước chân trái trước. Tôi nhìn hắn một cái. Yêu hắn ba mẹ không thể nói gì nữa, chỉ có thể lại đổi chân trái. Sân không lớn, nhưng nó sạch sẽ không tì vết. Bố mẹ, đền thờ còn nến trắng không? Chúng ta đi thắp hương. Có, để mẹ bạn lấy đi. Tôi bị Tiểu Soái cưỡng ép kéo đến từ đường. Đến rồi, cứ coi như đi qua đi. Tôi muốn về quê. Có tài khoản gì cũng đợi về rồi mới tính. Lúc này mới miễn cưỡng theo hắn đi vào. Xếp hạng trên đền thờ, đặt một cái bàn. Tiểu Soái thắp 2 cây nến trắng. Tôi ngạc nhiên nhìn Tiểu Soái lấy ra một con dao cắt miệng hổ của mình, đổ máu vào lò hương, lại cầm một cây hương lên, tạm biệt, cắm vào. Làm hết đi. Hắn lại đưa cho tôi Tiểu Hoa. Đến lượt anh. Tôi không thể tin được khi nhìn anh ấy, tôi cũng muốn. Tiểu Soái nghiêm túc gật đầu phải. Tôi bỏ anh ta lại, quay người đi về phía cửa. Hội trường tổ tiên của bạn tự làm đi. Tiểu Soái nắm lấy tôi. Tiểu Hoa, làm ơn. Tôi tức quá, anh không nói gì với tôi cả. Nếu sớm biết kiếp sau như vậy, tôi sẽ không quay lại với anh nữa. Tế tổ đốt hương dập đầu tôi đều thừa nhận rồi, sao còn muốn máu đầu tiên? Chờ chúng ta trở về, tôi sẽ kể hết cho anh, được không? Hắn cầu xin đến mắt tôi đầy thất vọng. Muộn rồi, sao lại cãi nhau thế? Đẹp trai, bạn phải để một số cô gái khác đi. Tôi giật mình, quay lại nhìn đi. Tôi thấy mẹ nó đứng dưới mái hiên, hai tay dán chặt vào đường may quần đứng thẳng. Toàn thân cứng ngắc không nói ra được. Một đôi mắt nhìn thẳng vào tôi. Trái tim tôi đầy lông. Sao mẹ nó lại nhìn người như vậy? Tiểu Soái nhanh tiến lên một bước, kéo con lại. Mẹ ơi. Không sao đâu, chúng tôi chỉ đùa thôi. Tôi cũng giỏi cười với gì. Chúng tôi chỉ đùa thôi. Lời nói vừa rơi, đầu ngón tay tôi liền truyền đến một cơn đau. Tiểu Soái nắm tay tôi, đổ máu từ đầu ngón tay tôi vào lò hương. Cậu làm gì vậy? Tiểu Soái châm một cột hương, nhét vào tay tôi. Trái tim tôi đang bùng cháy vì tức giận, nhưng giáo dục của tôi còn không đến mức để tôi làm ầm ĩ nhà người khác. Về ngôi đền tổ tiên, tôi làm việc vặt, tạm biệt. Đặt hương trong tay vào lò hương. Khi rời khỏi đền thờ, tầm nhìn của tôi dường như nhìn thấy những gì được viết trên bảng xếp hạng. Mẹ đã về phòng. Tiểu Soái luôn dỗ dành tôi,
nói đợi về sẽ nói hết cho tôi biết. Tôi vẫn không nói gì, tự mình tức giận. Lúc này một bóng đen từ ngoài nhà chạy vào, đâm vào lòng Tiểu Soái. Tôi mới thấy rõ, hóa ra là con mèo đen mà anh ta nuôi. Tiểu Soái giơ tay sờ sờ đầu mèo đen. Một giọng nói lại từ ngoài cửa truyền đến Tiểu Soái. Các bạn cũng đó rồi phải không? Tôi nhìn theo âm thanh. Mẹ anh ấy cười kỳ lạ. Thân thể vẫn hơi cứng, nhưng khác với trước đây. Anh ấy có một chiếc tạp dề đỏ ở thắt lưng. Không thể giải thích được, tôi đã nghĩ đến trên đường đến đây. Câu nói mà Tiểu Soái dặn dò tôi. Mẹ tôi nói gì khi mang tạp dề thì phải nghe. Tiểu Soái, các ngươi cũng đó rồi phải không? Tôi nhìn về phía Tiểu Soái. Vừa kịp đói rồi mẹ. Hôm nay ăn gì ngon? Giọng điệu của hắn không thấy có gì bất thường. Bạn không phải là người thích ăn khoai tây nướng gà của mẹ nhất. Hôm nay thì ăn cái này. Trong khoảnh khắc tiếp theo, mắt anh ấy rơi vào tôi. Hãy để con dâu của bạn giúp đỡ. Đi bắt một con gà. Hắn cũng không quan tâm tôi có đồng ý hay không. Hắn đi rất chậm. Tôi muốn nói với anh ấy rằng tôi chưa bao giờ làm điều này. Cũng không. Nhưng tôi không thể nói. Có lẽ sáu phạm lời mẹ nó còn đáng sợ hơn giết gà. Chờ hắn đi xa rồi. Nước mắt lo lắng của tôi sắp trào ra rồi. Làm sao bây giờ? Tôi không biết giết gà. Đừng sợ Hoa nhỏ. Tôi sẽ giúp anh. Cuối cùng vẫn là Tiểu Soái giúp ta đem gà chạy đến gốc. Tôi mới bắt được. Tiểu Soái đưa cho tôi một con dao làm bếp. Tôi thật sự không biết giết gà. Tôi sắp khóc rồi. Hắn đặt cán dao vào tay tôi và nói, nhắm mắt lại. Tôi sẽ giúp anh, tôi sẽ nằm trong vòng tay anh ấy. Toàn thân đều run rẩy. Tay lên dao rơi, tiếng kêu cuối cùng của con gà vẫn còn vang vọng trong tai tôi. Được rồi, cậu làm được rồi, đừng sợ, có tôi ở đây. Tôi nhìn anh ta làm nóng con gà tôi đã giết. Rửa sạch sẽ đưa vào bếp. Tôi phát hiện mình càng ngày càng không hiểu Tiểu Soái nữa. Anh ấy vẫn dịu dàng và chu đáo, nhưng lúc này phía sau lại có một tiếng bước chân truyền đến. Tôi lập tức quay lại nhìn. Tôi thấy bố anh ấy đứng cách đó không xa, cười với tôi. Nắm tay tôi vô thức siết chặt, gọi một tiếng chú. Mẹ nó biết mày sẽ quay lại. Cố ý dọn dẹp nhà phía đông. Tối nay hai người sẽ ngủ ở phòng phía đông. Tôi gật đầu. Làng họ mỗi ngày chỉ có một chuyến xe. Nếu không tôi chắc chắn sẽ không qua đêm ở đây tối nay. Xua thấy tôi nói chuyện với bố nó. Vừa đi tới. Bố cậu ấy vẫn là dáng vẻ tươi cười đó. Tôi sẽ đi giúp mẹ anh. Tiểu Soái hạ giọng, cha tôi đã nói gì với cậu? Nói để chúng tôi ngủ phòng phía đông vào ban đêm. Tiểu Soái nhíu mày kéo tôi thẳng đến phòng phía đông. Tôi nhìn hắn, chạm qua từng tấc từ mép giường. Sau đó thần sắc ngưng trọng quay đầu lại. Nói với tôi tối nay chúng ta sẽ ngủ ở Westinghouse House. Chiếc giường này giống như có phép thuật gì đó. Tôi không thể rời mắt được. Tiểu Soái nhìn tôi thất thần, kéo tôi ra khỏi phòng. Đừng nhìn nữa, tối nay chúng ta không ngủ ở đây. Tôi nhìn lên Tiểu Soái. Tiểu Soái, chúng ta về đi. Tiểu Soái lắc đầu, Tiểu Hoa. Trời sắp tối rồi. Chúng ta quay về phòng chính. Bố mẹ cậu ấy đã chuẩn bị đồ ăn cho bữa tối rồi. Trên bàn có 4 món một canh. Chính giữa là con gà ta tự tay giết. Tôi không hiểu sao lại muốn nôn. Mẹ nó cho một miếng gà vào bát của tôi. Ở nhà cũng không có gì tốt. Tiểu Hoa, anh ăn thịt. Tôi muốn nôn. Tiểu Soái kẹp thịt vào bát của mình. Các cậu ăn đi. Tiểu Hoa không ăn thịt. Bữa cơm này tôi chỉ ăn mấy cái rau xanh. Chưa ăn xong. Đóng gói xong bát đũa. Trời gần tối rồi. Bố nó dẫn chúng tôi đến Westinghouse House với đèn dầu. Đặt đèn dầu lên bàn. Tối nay là một ngày tồi tệ. Không nhìn thấy trăng. Khuôn mặt của cha nó cũng lắc lư theo bức đèn. Sáng và tối, tôi căng thẳng đến mức tim tôi đầy mồ hôi. Không còn sớm nữa, bố, bạn cũng nghỉ ngơi sớm một chút, chờ trong nhà, khi chỉ còn lại hai chúng ta. Bố mẹ cậu thế nào? Tôi nhìn theo ánh mắt hắn. Nhìn thấy ngoài cửa sổ lộ ra một cái đầu người, nụ cười của dấu hiệu đó trong bóng tối càng thêm kỳ lạ. Lúc này mới nghe thấy một tiếng, ngủ đi. Tiểu Hoa đừng nói, ngươi nghĩ đến cái gì cũng đừng nói. Khi chúng ta quay lại, anh sẽ hiểu hết. Tôi mở điện thoại ra muốn nói chuyện với bạn gái. Ngạc nhiên khi phát hiện, lúc này ở đây thậm chí không có một tín hiệu nào. Tiểu Soái buông tay tôi ra, lấy ra một chai nhỏ thứ gì đó, viết và vẽ trên giường. Tôi ghé qua. Qua ánh sáng của điện thoại mới thấy rõ. Có vẻ như anh ấy đang vẽ một cái gì đó. Tiểu Soái, đây là máu gà gì vậy? Tôi muốn hỏi lại. Đừng hỏi. Đôi khi sự tò mò cũng không cần thiết. Tôi nằm trên giường.
mùi máu đọng lại trên đầu mũi. Và tất cả những điều kỳ lạ xảy ra hôm nay làm tôi không thể ngủ được. Không ngủ được sao? Tiểu soái hỏi tôi. Tôi muốn đi vệ sinh. Giải quyết trên mặt đất. Tôi chỉ cảm thấy ông già đang nhảy dựng lên. Tôi đi học mẫu giáo từ năm 3 tuổi. Đang học không thể đi vệ sinh nơi đâu. Tôi biết mà, nhưng bây giờ thì khác. Em có nhớ anh đã nói gì trước khi em đến không? Nếu trời nhiều mây không có trăng, nhưng tôi nhất định không được ra ngoài. Tất nhiên là tôi nhớ, nhưng tại sao? Tôi cũng không muốn đi dạo trên núi. Tôi chỉ muốn đi vệ sinh. Tôi không thể giúp được. Nhảy ra khỏi giường. Tiểu soái nắm lấy tay tôi. Tiểu Hoa. Không, tôi ở ngay sau nhà, được không? Thật sự không giữ được nữa. Tiểu soái chỉ có thể theo ta ra cửa. Đêm trong làng không có chút ánh sáng nào. Tôi bật đèn bằng điện thoại di động. Sau khi giải quyết nhanh chóng sẽ quay lại. Trở lại nhà tôi thở phào nhẹ nhõm. Tôi nhìn tiểu soái cười cười. Bạn xem, không phải là không có gì xảy ra sao? Tiểu soái không nói nhiều về chuyện ngủ đi. Có lẽ là quá mệt mỏi. Tôi hiếm khi đi bộ lâu như vậy. Lần này tôi ngủ thật rồi. Nhưng lại ngủ rất không thoải mái. Tôi chảy một chút, mở mắt ra. Mẹ nó đang đứng trên đầu giường cúi xuống nhìn tôi. Tôi hét lên. Trong tiềm thức nằm lấy một cái trên cánh tay của tiểu soái. Lần này tiểu soái không tỉnh. Tôi nhìn góc môi mẹ nó gợi lên từng chút một. Mắt hắn dần dần có độ dài tiêu cự. Hình bóng của tôi đang được phản chiếu trong đó. Trời sắp sáng rồi. Cô đến cổng làng gọi ông nội nó về ăn cơm. Cổ họng tôi căng cứng. Dì ơi. Đêm trọng đại. Tôi đang muốn nói nên ăn gì cho bữa tối. Tầm mắt nhưng vô tình đập vào chiếc tạp dề đỏ ở thắt lưng anh ta. Mẹ tôi nói gì khi mang tạp dề thì phải nghe. Tôi lắc cái nằm bên cạnh. Dì đẹp trai. Tôi đi với tiểu soái. Không biết chuyện gì đang xảy ra. Tôi không thể đánh thức anh ta. Lúc này mẹ hắn lại mở miệng. Tiểu soái ngủ thiếp đi. Cô tự đi. Một đôi mắt của ta đều muốn trợn ra. Nhìn bên ngoài đưa tay không thấy 5 ngón tay trời. Không thể đợi bình minh mới đi mua. Môi tôi đang run. Đường cong khóe miệng của mẹ nó nứt lớn hơn rồi. Mắt vẫn nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi không nghi ngờ gì. Giây tiếp theo, hắn sẽ mở miệng ra. Nốt tôi đi. Hắn không nói gì. Tôi bắt đầu khóc. Cắt tôi cắt. Tôi không đủ can đảm để nhìn mặt anh ta nữa. Cầm lấy một bên điện thoại di động liền đứng dậy xông ra bên ngoài. Bóng đen giúp đỡ. Gió lạnh thổi. Quần áo ướt đẫm mồ hôi dính chặt vào lưng tôi. Cả người tôi cũng bình tĩnh lại. Bảo ông nội về ăn cơm, nhưng ông nội đâu? Đang nhớ lại lời mẹ của tiểu soái vừa rồi, để tôi đến cổng làng gọi ông nội ăn cơm. Lối vào làng, tôi bật đèn pin điện thoại di động. Đi về phía lối vào làng theo hướng ghi nhớ. Tôi đi trên đường lòng đều nhắc đến cổ họng. Mắt không ngừng nhìn xung quanh. Tôi cũng không biết lúc này một người không đáng sợ hơn, hay là đột nhiên xuất hiện một bóng người đáng sợ hơn. Cuối cùng tôi cũng đến được làng của họ. Nhìn tôi này, cả người sẽ ở nguyên chỗ. Tôi đã không để ý đến họ khi họ đến. Cả làng là những ngôi mộ. Trong đó có ánh sáng trắng nhấp nháy. Nước mắt tôi trào ra. Đây là nơi nào vậy? Tiểu soái, ông nội của anh ta rốt cuộc là người hay là người? Nơi đèn điện thoại di động chiếu qua, đột nhiên xuất hiện một bóng người. Trong khoảnh khắc đó, toàn bộ lông trên cơ thể tôi dựng đứng. Thậm chí còn có cảm giác muốn nôn. Tôi tận mắt nhìn người đó đi về phía tôi. Bạn là vợ của tiểu soái phải không? Hôm qua tôi gặp anh. Khuôn mặt anh ấy gần như dính vào mặt tôi. Cảm giác lạnh lẽo. Tôi muốn trốn nhưng không thể trốn được. Tôi chảy một chút, nhắm mắt lại. Trong lòng chỉ thầm đọc 5 chữ nghe lời mẹ. Ông nội tiểu soái, mẹ anh ấy gọi bạn về nhà ăn cơm. Tôi hét lên một câu. Thật là một đứa trẻ hiếu thảo. Tôi khóc đến khi mềm nhũn. Lúc này mới phát hiện không biết từ khi nào tôi lại có thể động đậy. Tôi quay lại và chạy. Cả đời chưa từng chạy nhanh như vậy. Điện thoại hết pin. Đèn cũng tắt. Mọi nơi đều tối đen. Trong lòng chỉ muốn đi tìm tiểu soái. Tiểu soái nhất định có cách ra khỏi đây. Bên đường hình như có người đang gọi tôi là chị gái. Cô có thể chơi với tôi một lát không? Tôi nghĩ về đứa trẻ mà tôi nhìn thấy trong ngày. Trong đầu xuất hiện một ý nghĩ đáng sợ hơn. Cả làng này đều. Trong một thời gian, mong muốn sống sót của tôi đã lên đến đỉnh điểm. Từ nhỏ nhìn thấy những câu chuyện lớn đều kể cho tôi nghe. Gặp phải chuyện này đừng quay đầu lại. Tiểu soái, mẹ nó cũng không nói để tôi chơi với con. Tôi chỉ muốn ra khỏi đây. Tôi e rằng bây giờ cả làng này, an toàn nhất là Uy City House.
Đường chân trời dần dần sáng lên một chút ánh sáng. Tôi cũng mượn ánh sáng này, thuận lợi tìm được cửa nhà anh ta. Khoảnh khắc chân trái bước qua ngưỡng cửa, tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng một cái gì đó dính vào mắt cá chân của tôi và chạy qua. Trong lúc bối rối, một chân dẫm trúng cái gì, một tiếng meo kêu xé toạc cả làng. Nhưng tôi còn chưa kịp nghĩ nhiều, tôi cảm thấy chân mình đang dần rời khỏi mặt đất. Ở cổng Washington Hoshi, một bóng người đứng đó nhìn tôi. Chiếc tạp dề đỏ của anh ấy trông đặc biệt chói mắt. Cửa đường đông mở rồi, bố nó đứng ở cửa, cười với tôi. Tôi hình như nhìn quanh nhà cũng có mấy bóng người. Phía sau liên tục có tiếng bước chân truyền đến. Thần kinh tôi căng thẳng. Từng chút một, họ tiến lại gần tôi. Sắc mặt họ rõ ràng, mắt đờ đẫn. Ngay khi tôi nghĩ mình đã đồng ý, trong sân đột nhiên nhớ ra một hồi thanh, tiếng chuông giòn. Đồng tiền trên cổ tôi cũng tỏa ra một luồng nóng rát. Những người đã nhảy vào tôi, hình như bị ảnh hưởng bởi cái gì, dừng lại. Tôi có thời gian nghỉ ngơi. Bên tai vang lên tiếng nói của Tiểu Soái, mọi người đều đến đây, cùng nhau ăn cơm đi. Tôi ngã xuống đất. Tiểu Soái đến đây. Chúng ta sẽ ra ngay. Dường như chỉ có anh ta ở đây có nhiệt độ cơ thể bình thường. Tiểu Soái đỡ tôi đi vào trong nhà. Khi đi ngang qua mẹ anh ta mặc tạp dề đỏ, lại nói một tiếng mẹ. Tất cả các món chúng tôi mang về đều bị xáo hết rồi. Tất cả đều là cùng một làng, mọi người cùng nhau náo nhiệt. Mẹ nó vừa đi vừa ăn cơm ở đường Nam. Tôi bị Tiểu Soái đẩy vào Washington Hoshi. Hắn đóng cửa lại lấy cái chai ra, nhúng máu gà vẽ biểu tượng ở cửa. Lưng của hắn cũng đã sớm bị mồ hôi ướt đẫm. Tiểu Soái, chúng ta mua đồ ăn từ khi nào vậy? Tiểu Soái quay lại nhìn tôi một cái. Tôi chợt nghĩ đến túi tim gà mà anh ta cầm và tất cả các loại tre thơm. Chuẩn bị đi, sắp ăn rồi. Trước khi anh đưa em về nhà, bạn có bao giờ nghĩ rằng tôi sẽ ở đây không? Tiểu Soái vẫn là bộ Tiểu Hoa nói chuyện đó. Tôi sẽ kể hết cho anh. Tôi lặng lẽ lùi lại, không cần phải về nhà. Ngoài ra, bạn không nói với tôi, làm sao tôi có thể tin anh? Lúc này ngoài cửa có tiếng gõ cửa. Khi chúng tôi ra ngoài, người trong sân đã ngồi. Chúng tôi ngồi cùng bàn với bố mẹ Tiểu Soái. Tiểu Soái đốt cây tre thơm trên bàn, cười nói mọi người ăn đi. Ăn gì? Gà trên bàn có phải là sashimi mới không? Sao anh không ăn? Mẹ Tiểu Soái hỏi tôi, khóe miệng có một chút màu đỏ. Lúc này tất cả mọi người đồng loạt ngẩng đầu nhìn chằm chằm tôi cười. Trái tim tôi, ăn một miếng vào. Mẹ nó lấy ra phong bì màu đỏ đưa cho tôi. Lần đầu tiên bạn đến cửa. Đây là chú gì chuẩn bị cho bạn. Tiểu Soái từng nói bố mẹ tôi tặng phong bì màu đỏ tuyệt đối không được. Có thể nhận, mẹ tôi phải nghe lời khi mặc tạp dề đỏ. Tôi không dám trả lời. Mắt cha nó đỏ lên. Cô không muốn cưới nhà chúng tôi. Tôi sắp khóc rồi. Nhìn về phía Tiểu Soái, hắn cúi đầu không nói một lời. Những người ăn cơm xung quanh cứng ngắc bước tới. Tiểu Soái đột nhiên đứng lên. Bố mẹ mắt đỏ. Phong bì màu đỏ này tôi nhận hộ Tiểu Hoa sau khi trở về phòng. Tiểu Soái nhìn tôi cười. Tiểu Hoa, sắp sáng rồi, cô ngủ thêm chút nữa đi. Đến lúc đó chúng ta vừa kịp xe rời khỏi làng. Chúng ta về nhà cùng nhau. Đau đầu quá, mở mắt ra lần nữa, tôi thấy mình nằm trên giường bệnh. Tên tôi là Mi Huông, ban đầu là ốc vít của nhà máy lớn. Trong một đêm làm thêm giờ ngất xỉu, sau khi nhập viện quyết định từ chức. Một tuần trước, tôi tìm thấy một căn cứ cắm trại lều ở Mason, nhưng buổi tối bất ngờ hạ nhiệt đột ngột, khiến tôi ngất xỉu ở nhiệt độ phòng. Nhờ nhân viên làm nhiệm vụ kịp thời đưa tôi đến bệnh viện. Sau khi xuất viện không cần đi làm, mỗi ngày tôi đều rất vui, nhưng luôn cảm thấy trong lòng trống rỗng. Hôm nay tôi đang tắm ở khách sạn suối nước nóng, vui vẻ trải video ngắn. Vô thức ngâm cả người đều trống rỗng. Khi đứng dậy chuẩn bị về phòng thì cảm thấy mềm nhũn. Hướng dẫn sử dụng làng hoa gạo. Muốn rời làng thì phải tuân theo quy tắc 1. Không được giải thích những gì xảy ra ở đây cho bất cứ ai. Hay không thể nhận phong bì màu đỏ 3. Nếu bạn giúp người khác nhận phong bì màu đỏ, nghĩa là cậu đã từ bỏ cơ hội thoát ra. Thay vào đó, một người khác sẽ rời làng Miu. Phoenix nhìn thấy ở đây tôi đã khóc không thành tiếng rồi. Tôi nhớ ra rồi, đẹp trai. Bạn trai tôi đi cắm trại cùng tôi. Sau khi bất tỉnh, chúng tôi cùng nhau bước vào một thế giới khác. Hắn là người biết luật lệ. Là Tiểu Soái nhận phong bì màu đỏ cho tôi. Sau khi tôi được cứu, hắn đã bị xóa sổ. Sao anh quay lại? Tôi đến đón anh về nhà.